Chào đón cô, bác, anh chị em và các bạn đã đến với kênh HT Live. Đậu phụ hay còn gọi là đậu hũ là một loại đạm thực vật được làm từ đậu nành sau khi ngâm. Đậu phụ là một món ăn truyền thống của châu Á, ngày càng được nhiều nước phương Tây dùng để thay thế thịt ăn chay. Thành phần dinh dưỡng của đậu phụ bao gồm nhiều protein, ít chất béo, natri và carbon hydrate. Đậu phụ có hương vị nhạt, vì vậy có thể kết hợp với rất nhiều đa dạng nguyên liệu. Và hôm nay Huyền Trâm sẽ chia sẻ với mọi người một bí quyết làm đậu phụ rất đơn giản. Đậu thơm, xốp, mềm và được làm từ muối biển tự nhiên, rất an toàn và tốt cho sức khỏe. Mình sẽ dùng là 500g hạt đậu nành, muối nigari hay còn gọi là muối đắng. Trong nigari chứa khoảng 92 nguyên tố tồn tại trong thiên nhiên, vì vậy nigari có rất nhiều tác dụng tích cực đến sức khỏe của con người. Đầu tiên, mình sẽ lấy 500g hạt đậu nành và lưu ý rửa thật sạch đậu nành và phải bóp kỹ, rửa đến khi nước trong. Quá trình rửa nếu mà vỏ đậu bị chóc ra thì mình sẽ vứt bỏ đi luôn. Mình sẽ ngâm hạt đậu nành này qua đêm, hoặc có thể mình sẽ ngâm từ 8 đến 10 tiếng. Sau khi ngâm qua đêm, mình sẽ đem rửa sạch lại một lần nữa và sau đó bỏ hết đi những cái vỏ ở ngoài phía hạt đậu. Sau khi hạt đậu nành được rửa thật sạch và bỏ hết đi cái lớp vỏ phía ngoài, mình lưu ý phải bỏ thật sạch hết lớp vỏ, bởi vì nếu còn lớp vỏ thì để lâu đậu nó sẽ dễ bị chua. Và tiếp theo mình sẽ bắt đầu xay đậu. Ở đây mình sẽ dùng bằng máy xay sinh tố. Tùy vào máy xay sinh tố to hay nhỏ, mình sẽ chia đậu ra xay khoảng 2 cho đến 3 lần. Với 500g hạt đậu nành, mình sẽ dùng là 5 lít nước. Mình sẽ cho từ từ vào đậu và nước để xay đều lên. Mình sẽ chia đậu thành 2 lần xay. Và sau khi xay xong thì mình sẽ đổ đậu ra một cái nồi. Sau đó mình sẽ cho đậu vào trong một cái túi lọc và bắt đầu nhồi để vắt lấy nước. Bã đậu mình sẽ giữ lại để xay tiếp tục lần thứ hai. Bã đậu tiếp tục mình lại cho vào trong máy xay sinh tố và cho nước vào và xay lần thứ hai. Và sau lần thứ hai mình cũng sẽ lại vắt nhồi để lấy nước. Đây là chỗ nước đậu sau khi mình đã vắt sau 2 lần. Và mọi người nhớ lưu ý là với 500g hạt đậu nành mình sẽ được là 5 lít sữa. Mình sẽ bắt đầu bật bếp lên và đầu tiên mình sẽ đun sữa với lửa lớn. Trong quá trình đun sữa mình nhớ lưu ý hớt hết bọt trên bề mặt. Và sau khi đun khoảng 15 phút thì mình hạ dần lửa
Và trong quá trình đun mình cũng lưu ý là nhớ khuấy đều để tránh sữa bị vón dưới đáy và nó dễ bị khê. Khi khuấy sữa mình sẽ hòa tan phần dung dịch, mình sẽ cho là 500ml nước với 70g muối đắng và 1 thìa cà phê muối thường. Hòa cho phần muối này được hòa tan. Khi phần sữa đun sôi từ khoảng 20 đến 25 phút thì sữa bắt đầu sôi. Tính từ lúc sôi mình sẽ đun thêm khoảng từ 5 cho đến 7 phút nữa. Và sau đó mình sẽ chia lượng muối thành 2 lần. Lần đầu tiên mình sẽ cho vào 1/2 và đổ từ từ. Khuấy nhẹ nhàng. Sau đó mình sẽ đóng nắp nồi lại và tắt bếp. Mình sẽ để ngâm khoảng 5 phút. Sau 5 phút, mình bắt đầu mở nắp nồi ra và từ từ cho lượng muối vào lần thứ hai và mình cũng sẽ khuấy nhẹ nhàng. Mình sẽ từ từ nhìn thấy đậu nó kết tủa thành những mảng lớn. Mọi người phải lưu ý là khi đậu phải kết tủa thành những mảng lớn thì lúc đó mới được. Trong trường hợp đậu chưa kết tủa, mình có thể lấy một chút muối đắng, pha một chút nước lọc hòa tan và sau đó đổ vào. Khuấy nhẹ nhẹ rồi tiếp tục đóng nắp để trong 5 phút. Sau 5 phút mình mở ra và lấy một cái dây chặn và múc bớt phần nước ra ngoài. Sau đó nhanh tay mình sẽ đổ đậu vào trong khuôn. Khuôn đậu rất là đơn giản, mình có thể dùng rổ giá nhựa của mình. Ở đây mình sẽ dùng 2 cái rổ nhựa hình vuông. Mình sẽ lót một tấm vải xô, sau đó mình sẽ đổ đậu vào trong khuôn. Bọc kín lại, mình sẽ đặt lên trên bề mặt một cái rổ nữa. Trên cùng mình sẽ dùng một vật nặng để ép phần nước ra. Mình sẽ ép đậu trong khoảng 10 phút. Sau khi đậu đã được đóng khuôn khoảng 10 phút, mình sẽ bỏ ra và kiểm tra xem đậu đã đạt chưa. Nếu đậu chưa thành khuôn, mình có thể để thêm 5 phút nữa. Khi đậu đã đóng thành khuôn, mình sẽ cho ra và giữ đậu trong nước. Đây là một công thức tuyệt vời mình đã học được của một người chị chủ nhà hàng ở bên Đức. Đậu phụ được làm từ nigari có hương vị ngon nhất, tối đa hóa vị ngọt của đậu nành. Kết cấu của đậu phụ mềm, mịn, có vị ngọt, vững chắc. Khi chiên, đậu phụ làm từ muối nigari có vị rất là thơm, giòn và rất là mềm xốp. Vậy là cũng rất là đơn giản khi mình làm đậu hũ tại nhà phải không mọi người? Phụ là một món ăn thanh đạm, rất là nhiều dinh dưỡng tốt cho sức khỏe. Và công thức mình làm cũng rất là an toàn. Huyền Trâm xin chúc mọi người thành công với món đậu phụ này. Và mọi người có ý kiến, câu hỏi gì xin để lại lời bình phía dưới cho mình nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Và đừng quên bấm like và đăng ký để đón nhận những món ăn mới hàng tuần của mình nhé.